Bạn dám tin không, châu Phi đang dần nứt ra. Ngay trong năm 2025 này, các nhà khoa học tận mắt chứng kiến đất đai tại Ethiopia đang thực sự nứt toác. Một vết nứt xé toạc bề mặt trái đất, rộng đến mức nuốt chửng cả con đường, thậm chí các làng mạc cũng rung chuyển. Tất cả diễn ra ngay dưới chân mọi người. Đây là câu chuyện đang tiếp diễn tại nơi nóng và khắc nghiệt nhất trái đất. Thứ thúc đẩy điều này, sức mạnh ẩn sâu trong lớp vỏ trái đất. Nó nhô lên từng nhịp như nhịp đập con tim. Mỗi rung chấn đều được ghi lại qua dữ liệu năm nay. Một cách vô cùng rõ ràng, nếu bạn từng tưởng tượng cảnh một lục địa bắt đầu chia tách ra sao, thì đây chính là câu trả lời. Để hiểu rõ mọi chuyện, chúng ta phải đến một nơi trước. Đông Phi, đây là vùng Abha, một nơi trông không giống trái đất. Nhiệt độ thường xuyên vượt quá 45 độ C, mặt đất rung lên vì sóng nhiệt bốc lên, vùng đất muối trải dài đến tận chân trời. Đằng xa, núi lửa chiếm trọn chân trời. Có ngọn vẫn đang hoạt động, có ngọn đã chìm vào yên lặng, nhưng đều để lại dấu vết phun trào dữ dội. Ngay tại trung tâm vùng đất này, có một nơi gọi là Etao, một hồ dung nham. Nó đã cháy suốt hàng chục năm qua, một trong số ít hồ dung nham còn tồn tại. Bề mặt của nó chưa bao giờ yên bình. Các lớp đá liên tục hình thành, rồi lại liên tục bị xé toạc, vừa hùng vĩ vừa khiến người ta nổi da gà. Rất ít nơi trên trái đất thấy hoạt động bên trong trái đất gần vậy. Nhưng điều ngạc nhiên hơn là vùng đất trông vô cùng khắc nghiệt này lại liên quan trực tiếp đến nguồn gốc loài người. Hóa thạch người cổ đại được tìm thấy ở đây. Núi kỳ nổi tiếng cũng được khai quật tại mảnh đất này. Theo Emnedemotor Dechintiae nghĩa nào đó, Abha là điểm khởi đầu của loài người, đồng thời cũng đang trở thành sân khấu cho sự biến đổi địa chất lớn tiếp theo. Các nhà địa chất gọi đây là điểm giao ba, nơi ba mảng kiến tạo gặp nhau tại đây. Mảng châu Phi, mảng Somali và mảng Ả Rập. Giống như ba mảnh ghép hình, đi kéo về các hướng khác nhau cùng lúc. Bên dưới bề mặt đất, nhiệt lượng từ lớp phủ liên tục dâng lên, làm suy yếu lớp vỏ trái đất, các đới nứt gãy tạo lối cho hiện tượng nứt gãy. Cả hai kết hợp lại, biến nơi này thành khu vực địa chất khó cản. Bạn có thể hình dung nó như một chiếc bàn gỗ đã có sẵn vết nứt. Chỉ cần tác động thêm một chút lực, nó sẽ nứt ra dọc theo những chỗ yếu đó. Đó chính là điều đang xảy ra ở Abha. Thứ bị xé toạc không phải là khúc gỗ, mà là cả một lục địa, đứt gãy dọc theo những vết sẹo cổ xưa. Khu vực này như một phòng thí nghiệm sống, cho phép chúng ta quan sát thời gian thực cách một lục địa bắt đầu nứt vỡ ra sao. Nhưng quá trình này diễn ra như thế nào? Sức mạnh nào đang xé châu Phi ra? Câu trả lời ẩn giấu trong mảng kiến tạo. Lớp vỏ trái đất cấu thành từ những mảng khổng lồ. Chúng trôi nổi trên lớp tương đối mềm bên dưới. Tốc độ di chuyển hàng năm của chúng thực ra chỉ vài km, khoảng bằng tốc độ móng tay mọc. Nhưng trên thang thời gian triệu năm, sự dịch chuyển này thay đổi hình thái lục địa. Và tại Abha, những sức mạnh này được phóng đại cực hạn. Lớp vỏ ở đây không phải từ từ mở ra, mà bị kéo căng ra ở nhiều hướng cùng lúc. Giống như một khối bột bị kéo quá đà, cuối cùng sẽ mỏng đi, rách toạc ra cho đến khi tách rời hoàn toàn. Chỉ là thứ bị xé toạc ở đây là những khối đá cứng. Thung lũng tách dạn Đông Phi chia hai nhánh. Một nhánh đông đi qua Ethiopia, nhánh phía tây chạy dọc theo hồ Tanganyika và hồ Mao. Biểu hiện của mỗi nhánh không giống nhau. Có nơi đột ngột đứt gãy gây ra động đất, có nơi má rỉ ra từ từ, nhưng cùng tạo vết nứt khổng lồ qua lục địa. Và ngày càng dài hơn mỗi năm. Khi các mảng kiến tạo bị kéo quá nhanh hoặc chịu lực không đều, túng sắt tích tụ sẽ đột ngột được giải phóng vào một lúc nào đó. Mặt đất rung chuyển, nứt toác hoặc sụt lún, đôi khi phát ra tiếng động vô cùng choáng ngợp. Điều này dẫn đến một câu hỏi: nếu thung lũng không biến đổi chậm qua hàng nghìn năm, mà xảy ra đột ngột chỉ trong vài ngày, sẽ thế nào chứ? Điều này đưa chúng ta quay lại 20 năm trước. Lần đó đại địa gần như trước mắt mọi người đã thực sự nứt đôi theo nghĩa đen. Vậy khi thung lũng không biến đổi chậm qua hàng thế kỷ, mà xảy ra đột ngột trong vài ngày ngắn ngủi, cảnh tượng đó sẽ ra sao? Năm 2005, các nhà khoa học và người dân địa phương đã tận mắt thấy đáp án: một chuỗi động đất làm rung chuyển khu vực. Theo sau là tiếng gầm trầm đục từ sâu trong lòng đất. Rồi mọi thứ đột ngột xảy ra. Một vết nứt khổng lồ xé toạc bề mặt sa mạc. Chưa đầy 2 tuần ngắn ngủi, mặt đất phân tách theo tuyến đường 37 dặm, khoảng 60 km. Bạn hãy tưởng tượng xem, con đường bạn lái xe bình thường ngày nào, đến hôm sau đã sút lún thành một hẻm núi nham nhở. Mọi chuyện xảy ra đột ngột như thế đấy. Và tất cả không chỉ diễn ra trên bề mặt. Dưới lòng đất,
Một bức tường má ma khổng lồ đang ép ngược lên từ sâu thẳm. Có thể hình dung như thanh xà beng nóng rực, cưỡng ép đậy tung lớp đá cứng từ bên trong. Khi khối má ma chèn vào giữa các mảng vỏ, nó đã kéo giãn thung lũng rộng thêm gần 8 mét ngay lập tức. Hầu như hoàn tất chỉ trong một đêm. Đối với các nhà khoa học, điều này vừa gây chấn động vừa kích thích. Họ sớm đưa ra lý thuyết châu Phi phân tách. Và lần này bằng chứng hình thành ngay trước mắt họ. Đội ngũ nghiên cứu nhanh chóng đến hiện trường, đo đạc vết nứt, ghi nhận dư chấn và thu thập các mẫu má ma vừa phun trào. Nhưng với người dân địa phương, đây lại là một trải nghiệm khác. Đó là lời nhắc nhở đầy bất an. Mặt đất dưới chân họ chưa bao giờ ổn định. Nơi đây là tuyến đầu của lực kiến tạo. Tuy nhiên với các nhà địa chất học, vụ nứt năm 2005 chỉ là một phần của quá trình lớn hơn. Nó cho thấy ở sâu bên dưới hơn nữa, tồn tại một sức mạnh thúc đẩy liên tục. Vì nếu mặt đất có thể bị xé toạc nhanh chóng, thì rốt cuộc sức mạnh nào liên tục đẩy má ma lên trên? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta buộc phải đi sâu vào lòng trái đất, nơi có hệ thống nguồn nhiệt và vật chất tan chảy khổng lồ. Hoạt động của nó gần như nhịp đập của trái đất. Thế giới ở độ sâu thẳm đó, môi trường hoàn toàn khác biệt, đá vẫn ở thể rắn, nhưng dưới áp suất và nhiệt độ cực cao, hành vi của chúng giống như đường chảy chậm. Và trong lớp phủ này, có một cấu trúc bất thường đang dâng lên, cột ấm lưu chất từ vật chất nhiệt độ cao. Nó giống như một ngọn đuốc hoạt động chậm, đẩy từ dưới lên trong hàng chục triệu năm qua. Tác động lâu dài lên lục địa châu Phi, làm lớp vỏ dần mỏng đi và yếu đi, chuẩn bị cho thung lũng tách giãn ta thấy ngày nay. Nhưng đặc biệt hơn là, sự dâng lên này không hề đồng đều. Nó diễn ra theo dạng xung lực giống như một ống nước bị bóp nghẹt, áp suất tích tụ rồi đột ngột giải phóng. Hành vi của cột vật chất mantle cũng vậy, nó sẽ đẩy nhiệt và má ma lên theo từng đợt. Mỗi lần dâng lên như thế đều khiến lớp vỏ phình ra, nứt vỡ, thậm chí bị xé toạc trực tiếp như năm 2005. Vậy làm sao chúng ta biết điều này? Không chỉ là lý thuyết, chính trái đất đã để lại rất nhiều bằng chứng. Đầu tiên là chụp cắt lớp địa chấn. Có thể hiểu đây là việc quét siêu âm trái đất. Phương pháp này cho thấy, bên dưới vùng áp Ha, tồn tại các khu vực sóng địa chấn chậm hơn. Điều này thường nghĩa là đá có nhiệt độ cao. Thành phần hóa học má ma cũng cung cấp manh mối, đặc điểm đồng vị hướng tới nguồn gốc sâu thẳm. Thậm chí có thể đến từ vùng ranh giới giữa lớp phủ và lõi trái đất. Điều này cho thấy khối vật chất dâng lên, kết nối với các bể chứa sâu trong trái đất. Không chỉ vậy, cả vệ tinh cũng quan sát được sự thay đổi. Các trạm GPS ghi nhận mảnh đất này đang tách ra từ từ với tốc độ cỡ mm mỗi năm. Một số khu vực đang dâng lên, một số khu vực lại chìm xuống, tựa như toàn bộ bề mặt đang thở vậy. Kết nối tất cả các hiện tượng này lại, một kết luận dần trở nên rõ ràng. Vùng áp Ha chính là một hệ thống sâu thẳm, thể hiện ở rìa bề mặt và ngầm dưới đất. Một động cơ lực học khổng lồ đang liên tục tái tạo toàn bộ lục địa. Tuy nhiên, cột vật chất và quét địa chấn, những khái niệm này vẫn có phần trừu tượng. Vậy nếu chúng ta hướng tầm mắt trở lại mặt đất, mọi thứ sẽ trông như thế nào? Núi lở, khe nứt cùng với mặt đất rung chuyển dưới chân. Những hiện tượng này có ý nghĩa gì thực tế? Tại áp Ha, những dấu hiệu này xuất hiện khắp nơi, từ ngọn núi lửa mọc lên từ vùng hoang mạc. Có ngọn vẫn đang phun hơi nước, có ngọn trông có vẻ đã chìm vào yên lặng nhưng bề mặt của chúng lại phủ đầy dung nham đen mới. Những dấu vết dòng chảy má ma đó có lẽ chỉ mới xảy ra từ vài chục hoặc vài trăm năm trước. Mỗi nón núi lửa, mỗi miệng núi lửa, mỗi bãi dung nham đều giống như dấu ấn nhịp đập lớp phủ để lại trên bề mặt. Rồi đến chính các khối đá. Các nhà địa chất thu thập dung nham nguội, đá bọt và cho núi lửa. Trong số các mẫu vật này, một số khoáng chất tựa như hộp thời gian, ghi lại áp suất lúc má ma hình thành, thông tin về nhiệt độ và độ sâu, phân tích chúng, giống như đọc một cuốn nhật ký từ lòng trái đất. Dữ liệu này cùng cấu trúc nằm trên quét địa chấn xác thực lẫn nhau, bản thân mặt đất cũng không hề tĩnh lặng. Mạng lưới máy đo địa chấn rải khắp nơi, ghi lại hàng trăm trận rung chấn nhỏ mỗi năm. Phần lớn con người hầu như không cảm nhận được. Nhưng khi gom các dữ liệu này lại, nó cho thấy lớp vỏ đang rạn nứt và dịch chuyển. Đồng thời, bản thân địa hình cũng đang thay đổi chậm. Thiết bị giật kích gắn vào nền đá cho thấy thung lũng tách giãn mở rộng từng mm. Nghe có vẻ không đáng kể, khoảng tương đương tốc độ bóng tay mọc. Nếu phóng đại sự thay đổi theo thang thế kỷ, nó đủ để xé toạc thung lũng, làm nghiêng địa chất, thậm chí tái định hình toàn bộ cảnh quan. Ngay cả ảnh vệ tinh cũng bắt được quá trình này. Nhìn từ trên không xuống, vùng áp Ha trông như đang chìm xuống từ từ,
giống như mặt đất bị kéo từ bên trong. Tất cả manh mối này kể chung một câu chuyện. Xung lực từ lớp phủ sâu thẳm đang không ngừng đẩy lên, để lại dấu vân tay rõ rệt trên bề mặt. Núi lửa đánh dấu lối ra, đá lưu giữ quá trình, còn động đất thì thầm kể về ứng suất tích tụ dưới lòng đất. Nhưng vấn đề là, nếu sự kéo giãn này vẫn tiếp tục, nếu thung lũng không ngừng mở rộng, thung lũng liên tục chìm xuống đến khi các khe nứt nối liền đại dương, chuyện gì sẽ xảy ra? Vào một giai đoạn nào đó, vùng đất này sẽ hạ thấp xuống độ cao lớn. Khi đó nước biển sẽ tràn vào Biển Đỏ. Nước biển từ vịnh Aden có thể đổ vào nội địa, nhấn chìm toàn bộ thung lũng tách giãn, hình thành một bồn trũng đại dương mới. Bạn có thể hình dung rằng, một ngày nào đó bạn đứng trên sa mạc lúc này, cảnh tượng không còn là đại địa khô nước nữa, mà là từng lớp sóng biển vỗ vào. Một đường bờ biển mới mở ra trước mắt bạn. Các nhà địa chất cho rằng, đây rất có thể là diện mạo tương lai châu Phi. Lục địa này sẽ bị chia cắt thành hai nửa. Một bên là phần lớn châu Phi hiện tại, bên kia sẽ tách ra một vùng đất mới, mang theo Ethiopia và một phần của sừng châu Phi. Giữa hai khối lục địa này, một đại dương mới sẽ dần hình thành, mở rộng ra bên ngoài từng năm một. Còn về thời gian, đây lại là điều khó nói nhất. Một số mô hình cho rằng quá trình này có thể hoàn tất trong vài vạn năm. Cũng có nghiên cứu cho rằng có thể mất tới hàng trăm nghìn năm. Nhưng từ góc nhìn địa chất học, thực ra đây chỉ là sự thay đổi trong chớp mắt. Và nếu vết nứt năm 2005 đem lại cho chúng ta gợi ý nào, đó là quá trình này không phải lúc nào cũng diễn ra từ từ. Đôi khi sự thay đổi xảy ra đột ngột, bùng nổ ngay trong một khoảng thời gian ngắn. Thực chất sự biến đổi kiểu này, trái đất từng trải qua một lần rồi. Bản thân Đại Tây Dương bắt đầu hình thành từ một thung lũng tách giãn giống như Abha. Khi Nam Mỹ từ từ tách khỏi mảng châu Phi, vùng đất liền khối bắt đầu đứt gãy, sụt lún. Sau đó bị nước biển nhấn chìm, để rồi hình thành Đại Tây Dương mà chúng ta thấy ngày nay. Thế nên, xét theo góc độ này, vùng Abha có lẽ đã trao cho chúng ta một cửa sổ vô cùng hiếm hoi, giúp ta chứng kiến quá trình hình thành đại dương. Có lẽ vào một ngày nào đó trong tương lai, trên bản đồ thế giới sẽ xuất hiện một vùng biển xanh hoàn toàn mới. Điều này nghe có vẻ hơi xa vời, nhưng sự tách giãn của châu Phi thực chất chỉ là một phân đoạn trong câu chuyện tiến hóa của trái đất. Đây là một quá trình dài hạn liên quan đến chuyển động lục địa, biến đổi khí hậu, thậm chí cuối cùng còn ảnh hưởng đến chính con người chúng ta. Tại sao vấn đề này không chỉ riêng châu Phi? Bởi vì những lực tác động tại vùng Abha sẽ không bị giới hạn bởi biên giới quốc gia, chúng sẽ lan ra bên ngoài, tạo ra những ảnh hưởng rộng lớn hơn. Khi hệ thống thung lũng tách giãn hoạt động thường sẽ gây ra động đất. Những trận động đất này có thể gây tổn hại nghiêm trọng cho các cộng đồng xung quanh. Khi núi lửa phun trào, lượng lớn tro bụi và khí thải vào khí quyển không chỉ ảnh hưởng giao thông hàng không, mà còn tác động đến khí hậu toàn cầu. Một vụ phun trào ở Đông Phi đủ lớn, có khả năng chỉ trong vài tháng, khiến nhiệt độ trái đất giảm sút rõ rệt. Tiếp theo là tác động ở cấp độ con người. Có hàng triệu người đang sinh sống dọc theo hệ thống thung lũng tách giãn này. Ruộng đồng, nhà cửa và nguồn nước của họ đều phụ thuộc vào một mảnh đất trông có vẻ ổn định, nhưng thực chất không ngừng biến đổi. Khi vết nứt xuất hiện trên đường hoặc làng mạc, sự thay đổi này sẽ đe dọa trực tiếp đến cuộc sống thường nhật, nhưng ẩn sâu trong hiểm nguy là khả năng mới. Thung lũng tách giãn dồi dào tài nguyên địa nhiệt. Đây là một nguồn năng lượng sạch và mạnh mẽ xuất phát từ bên trong trái đất. Nếu có thể thực sự hiểu rõ cơ chế hoạt động của thung lũng tách giãn, các quốc gia khu vực Đông Phi biết đâu có thể khai thác nguồn năng lượng này một cách an toàn hơn. Tuy nhiên, nhìn từ một góc độ rộng lớn hơn, thung lũng tách giãn không phải hiện tượng đơn lẻ. Các khu vực khác cũng trải qua quá trình tương tự. Ví dụ như Ikean, tại đó, sống núi Đại Tây Dương chạy qua hòn đảo. Mảng Bắc Bí và Á Âu không ngừng tách rời. Tại vườn quốc gia Thingvellir, mọi người có thể bước đi giữa các khe nước. Một chân đặt trên mảng lục địa này, chân kia đặt trên mảng lục địa khác. Phun trào núi lửa, năng lượng địa nhiệt. Tất cả những hiện tượng này đều bắt nguồn từ cùng một quá trình địa chất, nhưng dấu hiệu tương tự cũng có thể thấy ở các nơi khác. Ví dụ như khu vực bồn địa và dãy núi ở miền Tây nước Mỹ. Địa hình hình thành khi vỏ trái đất bị kéo giãn. Và điều đáng chú ý hơn là vịnh California cũng là thung lũng đang hoạt động. Nó đang dịch chuyển chậm về phía Bắc. Một số nhà địa chất cho rằng thung lũng này có thể tiếp tục mở rộng, thậm chí kéo dài đến khu vực bồn địa. Trong trường hợp đó, nước biển có thể tràn vào các khu vực khô hạn. Xét từ góc độ địa chất, tiểu bang Arizona trong tương lai thậm chí có thể nằm ở rìa của một bồn trũng đại dương mới. Nhìn từ góc độ này, thung lũng tách giãn không phải thực thể biệt lập.
mà là một phần vòng tuần hoàn của trái đất. Các lục địa tụ lại, tách ra, trôi giạt, rồi lại va chạm vào nhau. Quá trình này cứ lặp đi lặp lại. Vùng áp Ha chỉ là một trong số ít nơi cho phép chúng ta quan sát quá trình này. Đó chính là điểm đặc biệt nhất. Thông thường, sự ra đời đại dương và đứt gãy núi non đều là lịch sử mà chúng ta chỉ có thể nhìn lại qua các thước phim tua nhanh. Nhưng ở đây, tất cả những điều này đang diễn ra. Các vết nứt đang mở rộng, núi lửa đang phun trào, thung lũng đang sụt xuống. Những thay đổi có vẻ nhỏ bé này cuối cùng sẽ vẽ lại bản đồ thế giới. Đối với chúng ta, những người có đời sống chỉ kéo dài vài thập kỷ, dễ bỏ quên thang đo thời gian của trái đất. Đối với con người, 1.000 năm đã là lịch sử xa xôi. Nhưng đối với trái đất, đó chỉ là một nhịp đập ngắn ngủi. Có lẽ chúng ta sẽ chẳng bao giờ được tận mắt thấy ngày châu Phi tách đôi hoàn toàn, cũng chẳng thể chứng kiến khoảnh khắc đại dương mới nhấn chìm vùng hoa mặt này. Nhưng chỉ cần biết rằng tất cả những điều này đang diễn ra đã đủ để thay đổi góc nhìn của chúng ta. Nó nhắc nhở chúng ta rằng sự tồn tại của con người chỉ là một khoảnh khắc trong dòng thời gian. Ngay trong khoảnh khắc này, chúng ta may mắn trở thành người chứng kiến, chung tay chứng kiến sự vận động trái đất, có khi từ tốn và tĩnh lặng, có lúc lại bộc lộ theo cách đột ngột và dữ dội. Một trong những sự kiện dữ dội ấy để lại ẩn số chưa có lời giải ở chốn xa xôi,